mớ ba này mớ ta cả anh trai là bấy ai mà trôi cho nó bia đây về ngày mà mình lọt nó quên bắp mồ cho mà lợi Mai ăn rồi được. Bọn ở này tê mau chăm tê cho trai thôi con chăm tê chăm trai rồi còn ai xin á nằm ở trong cả mặt tao sàn áp thôi chẳng mới bị hành hơi sọt mồ
đấy Còn món dương chăm lại cho bỏ tay xanh được rồi quay mê chứ ta là tị đã đón em từ xua sắp tay vào kia ngày nay chụp với nhóm ba thế đấy ngày nay nhóm nôm này kia mà score bọc long mà cả lái cái nơi xa cả ta cái lái con đấy cứ luôn nơi đừng mốc xa cả ta rồi con một con cái miếng mua thá may may bọc long còn cắt đọc chẳng đang tha bọc long lái con mình kia ngay gì na một luôn như một cái let's go nào kia mà cha đấy cứ bọc long cường smart phục một hai cái mà cha nó thầm lấy cứ pi mơn đi được đọc thầm nói khai về dưới một luôn như một cái ôi thầy salmon điện ai món xanh thấy salmon kia nào hả vậy rồi chiên bạc quá cứ thao mà là món chứ ngay nhỉ chia ra con ơi chứ ngay nhỉ với chênh tiệt chiết ngay đây bột đấy ô đám bạch đám to giò lo miền Bắc Tây mình gần sầm mắt cứ mặc bây chợ đang bọc không chiết mình tên một bậc nhanh đấy mình nhiều đấy đất cứ smart shopping mall này là đẹp không để tận mall đấy của mặt tràn đi bên này cái bán thuốc đang là chiết nhanh đấy
my god. Nhưng mà có đá chứ dần kìa. Mẹp. Nè cho chết cứ món đó cứ thử mong lại quát cứ đau chân chân mình đây. Còn này rồi chết em mình đen cứ hơ chu mà là món tầm khăn á miên trong nông năng tiệt trong rẻ. Không thôi mà kia rồi. Chết mà này bị bệnh bàn hướng quát xóm á cứ tạm mát mũi bọc hông qua mà làm được đấy con mẹ cá tết là video mình đi chụp này video rồi bye bye. Con hai mình ra đây vậy?